Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xây dựng một cái lộ trình xây dựng đội hình và sĩ quan cho các đơn vị làm nhiệm vụ bao cát hấp thụ hỏa lực của kẻ địch đến từ các căn cứ để chúng ta có thể tấn công được các căn cứ nó như thế nào nhé. Rồi, trước tiên là lý do xuất hiện cái video clip này là ở phiên bản 11.4 vừa rồi chúng ta có thêm những cái vị sĩ quan mới rất là hấp dẫn và phù hợp với lối chơi dành cho các đơn vị làm bao cát khi mà chúng ta tấn công vào các căn cứ. Đồng thời là cũng có những bạn có nhu cầu, có gợi ý là mình nên làm một cái video clip mới dành cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hoặc là các đơn vị bộ binh chuyên làm nhiệm vụ là bao cát như vậy. Thì chúng ta sẽ cùng đi mổ xẻ cái quá trình mà xây dựng sĩ quan cho hai cái đơn vị này nó như thế nào nhé. Ok. Rồi, trước tiên là việc lựa chọn đơn vị. Các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn đơn vị là xe tăng hạng siêu nặng hoặc đơn vị bộ binh làm khởi đầu để xây dựng cái đội hình làm bao cát ở trên chiến trường. Các bạn chơi đơn vị nào cũng được, cái này là tùy thuộc vào lối chơi, cách nghiên cứu công nghệ của các bạn. Nếu như các bạn nghiên cứu công nghệ thuộc nhánh xe tăng thì chúng ta sẽ sử dụng các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Và nếu như các bạn nghiên cứu công nghệ thuộc nhánh bộ binh thì chúng ta sẽ xây dựng một đội hình xoay quanh các đơn vị bộ binh. Phụ thuộc vào công nghệ của bạn mà các bạn sẽ lựa chọn một trong hai cái đơn vị này. Tiếp theo thì cái lối chơi này sẽ phù hợp với ai? Thứ nhất, lối chơi này sẽ phù hợp với những người coi đây là tài khoản phụ và không phải là tài khoản chính. Chúng ta sẽ sử dụng các tài khoản phụ này để xây dựng các đội hình làm bao cát ở trên chiến trường. Tại sao lại như vậy? Là bởi vì với các đội hình làm bao cát thì chúng ta sẽ không bị áp lực lớn từ các nhà lãnh đạo, không bị áp lực lớn từ các sự kiện trong trò chơi và cũng không áp lực lớn trong việc là phải làm thế nào để có thể sở hữu được cái profile đẹp về chỉ số điểm tiêu diệt. Bởi vì là những tài khoản mà chịu chấp nhận hy sinh và chơi hai đơn vị này là chính thì cái profile của chúng ta sẽ không đẹp. Đấy là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai là các bạn chỉ chơi được khi mà có sự thông cảm của các nhà lãnh đạo, của các liên minh. Chúng ta cần xây dựng những tài khoản mà có khả năng làm bao cát ở trên chiến trường. Và những nhà lãnh đạo phải tạo điều kiện hết sức có thể cho những cái tài khoản này thì họ mới có thể phát triển được. Bởi vì họ không thể nào mà cạnh tranh được với những người chơi chuyên về xe tăng chiến đấu chủ lực, xe tăng hạng nhẹ, trực thăng hoặc là pháo binh. Những cái đơn vị như thế này là thường là sẽ là những đơn vị chết rất nhiều trên chiến trường và phải hy sinh rất lớn và thường sẽ không có chỉ số đẹp ở trên các bảng xếp hạng được. Cho nên vẫn rất cần có sự đam mê của các bạn, sự thông cảm của các nhà lãnh đạo, tạo điều kiện của các nhà lãnh đạo. Và nếu như có thể thì đây chỉ là cái tài khoản phụ của các bạn thì nó sẽ giúp cho chúng ta có được cái trải nghiệm chơi game tốt nhất. Còn đối với những người chơi mới thì mình không khuyến khích các bạn chơi theo lối chơi này, bởi vì nó sẽ dẫn đến các bạn nhanh bị chán trò chơi, bởi vì chúng ta sẽ không thể nào thích nghi được với trò chơi nếu như đây chỉ là tài khoản duy nhất của các bạn. Ok. Rồi, và nếu như chúng ta đã thỏa mãn những điều kiện như vậy thì hãy bước vào phần video tiếp theo là xây dựng sĩ quan. Rồi, trước tiên ở trong giai đoạn đầu của trò chơi chúng ta không có nhiều tượng vàng, chúng ta cũng không có nhiều điều kiện để thức tỉnh rất nhiều tướng. Cho nên giai đoạn đầu tiên trong 75 ngày trước tiên các bạn sẽ xoay quanh cô nàng là Percy. Cô nàng này hoàn toàn miễn phí và có rất nhiều các kỹ năng có thể bổ trợ rất tốt cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hoặc là bộ binh, đều khá là phù hợp khi mà cung cấp lượng độ bền, khả năng kháng sát thương nổ và có thể tăng cường thêm hỏa lực cho các đơn vị đồng minh xung quanh nữa. Đó, một cái sĩ quan khá là tốt. Và nhiệm vụ của các bạn trong giai đoạn đầu tiên này là chúng ta cần phải tiết kiệm toàn bộ tượng vàng mà các bạn có để phục vụ cho giai đoạn 75 ngày. Và khi giai đoạn 75 ngày cập bến thì các bạn sẽ dồn toàn bộ tượng vàng các bạn có vào trong cái sĩ quan gọi là thủ vệ thiết thành. Anh chàng này là một sĩ quan vừa mới xuất hiện trong bản cập nhật gần đây và thể hiện năng lực và vai trò rất lớn ở trên chiến trường nếu như các bạn muốn triển khai cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Còn đối với những đơn vị bộ binh thì có lẽ là hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip thứ hai vậy, chứ còn mình sợ là video clip này hơi dài. Rồi, bộ binh thì sẽ phải chọn sĩ quan khác chứ không chọn anh chàng này được, bởi vì anh chàng này là sĩ quan dành cho xe tăng.
Nhá. Thì toàn bộ tượng vàng các bạn có trong giai đoạn đầu, trong 75 ngày đầu tiên thì chúng ta nên tiết kiệm toàn bộ lại. Và chúng ta có thể đầu tư vào anh chàng này khi mà có được sở hữu của anh ta. Thì cái kỹ năng mà các bạn có thể lựa chọn đầu tiên đó là kỹ năng chiến thuật. Cái kỹ năng này có thể tạo ra một cái lớp khiên với hệ số là 2000 và tạo thêm một cái lớp kháng sát thương kỹ năng sĩ quan là 30% nữa, tất cả đều trong 4 giây. Thì để nâng được kỹ năng này thì chúng ta sẽ chỉ cần tốn 180 tượng vàng thôi. Và kỹ năng thứ hai là các bạn có thể học tập cái kỹ năng này là tăng cường khả năng kháng sát thương khi mà chúng ta tấn công vào các căn cứ có lính đồn trú bên trong. Thì cái lính đồn trú đó sẽ bị giảm sát thương đi 32% khi tấn công vào cái đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của các bạn. Thì đây là cái kỹ năng thứ hai mà chúng ta có thể học được với 180 tượng vàng tiếp theo. Và kỹ năng thứ ba chúng ta học là kỹ năng tăng cường về độ bền. Và cuối cùng chúng ta mới học cái kỹ năng tăng cường sát thương 20%. Và khi các bạn đã nâng cấp được cả 4 cái kỹ năng này lên level 5, chúng ta sẽ có thể sở hữu được cái kỹ năng của anh ta. Kỹ năng này là giảm cái sát thương xuyên giáp đến từ các đơn vị gây ra khả năng xuyên giáp cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Mà thông thường các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của chúng ta sẽ bị thiệt hại nhiều bởi cái phần sát thương xuyên giáp này. Và với khả năng giảm đi 40% trong 10 giây khi tham gia vào giao tranh cũng là một con số cực kỳ lớn. Đó. Thì khi đó cái cặp bài của chúng ta sẽ là cô nàng Percy cộng với anh chàng thủ vệ thiết thành. Ban đầu chỉ có vậy thôi. Còn quá trình học tập kỹ năng thì các bạn có thể học tập kỹ năng đặc biệt của cô nàng Mary, cho phép là hồi phục lượng độ bền 1% độ bền trên 1 giây khi mà chúng ta ở trên chiến trường và không có tham gia giao tranh. Tức là các bạn tấn công được một căn cứ, chúng ta ngồi nghỉ để chờ đợi các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng được huấn luyện trở lại, đầy đủ trở lại. Thì trong cái quãng thời gian chờ đợi đó chúng ta cũng sẽ có được một cái lượng hồi phục độ bền cực kỳ lớn. Và cái thứ hai chúng ta học tập cái kỹ năng tăng cường độ bền của anh chàng Spanner. Thì toàn bộ những hai cái kỹ năng này các bạn đều có thể sở hữu một cách miễn phí thông qua cái phần nhiệm vụ hàng ngày. Cho nên là toàn bộ những cái nhiệm vụ hàng ngày các bạn có được tượng vàng thì chúng ta tập trung nâng cấp vào hai cái kỹ năng này để lên level 5. Và chúng ta có thể đem cho cô nàng Percy chúng ta sử dụng và triển khai lên các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Còn đối với anh chàng thủ vệ thiết thành thì lúc đó chúng ta không có nhiều điều kiện, bởi vì chúng ta sẽ chỉ có thể học tập kỹ năng của anh chàng cỗ máy tác chiến và Bạch Lang là hết. Bởi vì tượng vàng chúng ta cũng không có nhiều. Toàn bộ tượng vàng đã đầu tư vào anh chàng này hết rồi, cho nên là chỉ có học kỹ năng thôi. Và khi đó thì cái kỹ năng của anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng này sẽ chỉ là ở dạng level 1 thôi, chứ cũng không được là level 5 như mình. Thì level 1 cũng được, là chúng ta sẽ được hưởng cái kháng sát thương là 5%, cộng thêm kháng sát thương cho căn cứ thêm 2% nữa. Biết đâu là trong quá trình đồn trú trong căn cứ chúng ta vẫn có thể sống sót lâu hơn. Ok, thì đây là một cái phần gợi ý cho giai đoạn đầu tiên. Chúng ta không có nhiều điều kiện thì các bạn có thể theo một cái lối như thế này nhé. Rồi giai đoạn thứ hai là sau khi chúng ta đã kiếm được một lượng tượng vàng vừa đủ để thức tỉnh sĩ quan thứ hai, thì sĩ quan thứ hai ở trong phiên bản hiện tại mình có thể khuyến cáo các bạn lựa chọn anh chàng Svalin. Anh chàng này đi kèm với thủ vệ thiết thành là một cặp đôi khá là hot trend trong thời gian gần đây. Thì với 720 tượng vàng miễn phí các bạn có được thì hoàn toàn có thể sở hữu được anh chàng này. Mục tiêu phấn đấu là các bạn sẽ phải sở hữu được hai anh chàng là thủ vệ thiết thành cộng với Svalin. Đây là hai cái sĩ quan mà mình khuyến cáo các bạn nên có. Rồi, sau đó thì cái phần tượng vàng để học tập kỹ năng trong giai đoạn đầu thì các bạn vẫn có thể sử dụng cái kỹ năng tăng cường độ bền của anh chàng Spanner và tăng cường tốc độ hồi phục độ bền 1% nữa của cô nàng Mary. Tượng vàng không có nhá. Rồi cái thứ hai là chúng ta sẽ tận dụng kỹ năng của cô nàng Percy là tăng cường 20% độ bền. Và cái kỹ năng level 1 vũ khí đó nó sẽ cho các bạn hỏa lực 3% và lượng độ bền là 10% nữa. Thì sau này các bạn sẽ có nhiều tượng vàng thì chúng ta sẽ cân nhắc học tập các kỹ năng tiếp theo. Còn hiện tại là nhà chúng ta chưa có gì thì hãy sử dụng nó ở dạng level 1 thôi. Thì điều này nó cũng giúp chúng ta thêm được 10% độ bền, giúp cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của chúng ta thêm cứng cáp hơn ở trên chiến trường. Ok. Rồi giai đoạn tiếp theo, khi chúng ta có được lượng tượng vàng nhiều hơn thì các bạn sẽ bắt đầu chú tâm nhiều hơn vào việc học tập kỹ năng dành cho hai sĩ quan mới và hoàn thiện bộ kỹ năng học tập. Thì trong đó mình khuyến cáo các bạn có thể học tập những kỹ năng như sau. Trước tiên là kỹ năng đặc biệt của cô nàng Madame Havoc này. Cái cô nàng này có khả năng là tăng cường 30% kháng sát thương dành cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng trong 10 giây đầu tiên khi các bạn đấm vào căn cứ của kẻ địch. Đây là một lượng kháng cực kỳ lớn. Và kỹ năng thứ hai là kỹ năng của anh chàng trọng tài thiên tài.
Thì khi các bạn đạt được 75 ngày, chúng ta hoàn toàn có thể có được anh chàng này ở trong quầy rượu. Toàn bộ các xu quầy rượu mà các bạn có được, chúng ta đổi hết sang và mở anh chàng này. Và cái kỹ năng mà mình khuyến cáo các bạn có thể học tập được từ anh chàng này, đó là cái kỹ năng giảm sát thương của đòn tấn công thường của kẻ địch đi 30% và giảm sát thương kỹ năng sĩ quan của kẻ địch đi 20% nữa. Đây là một cái kỹ năng mình đánh giá khá là tuyệt vời dành cho những người chơi bắt đầu chọn các sĩ quan ở trong quầy rượu, và đặc biệt là dành cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Các bạn có thể chọn kỹ năng này. Còn đối với anh chàng Svalin của ông ta thì cái bộ kỹ năng nó sẽ thay đổi đi một chút, là thay vì sử dụng kỹ năng lỗi thời của cô làng Percy thì chúng ta sẽ sử dụng cái kỹ năng tăng cường độ bền của cô làng Bá Tước Gai. Hoặc cô làng Bá Tước Gai này cũng có một cái kỹ năng nữa là giảm 30% sát thương kỹ năng sĩ quan. Thì tùy các bạn thôi. Chúng ta có thể chọn một trong hai kỹ năng này, tăng cường 40% độ bền hoặc là tăng cường khả năng kháng sát thương kỹ năng sĩ quan 30% của cô làng này. Đều là tuyệt vời cả và đều phù hợp với xe tăng hạng siêu nặng. Còn kỹ năng tiếp theo, thứ hai là kỹ năng vẫn là dạng cân bằng của anh chàng ông chú Ivankov, không còn gì tuyệt vời hơn khi cung cấp cho chúng ta đến lượng độ bền là 30% nữa, khiến cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng chúng ta thực sự là có lượng độ bền cực lớn ở trên chiến trường nha. Và cuối cùng là trạng thái về cuối của trò chơi, khi chúng ta có thể sở hữu được anh chàng trọng tài thiên tài này. Thì khi các bạn có được anh chàng này thì mình nghĩ các bạn đã chơi được cỡ khoảng độ 1 năm rưỡi trong trò chơi game, và chúng ta cũng có thể coi đó là trạng thái late game rồi. Và chúng ta sẽ sử dụng anh chàng trọng tài thiên tài này để thay thế cho anh chàng Svalin. Và cặp bài của chúng ta lúc này sẽ là anh chàng thủ vệ thiết thành cộng với trọng tài thiên tài. Và bộ kỹ năng nó chỉ thay đổi một chút so với cái cặp trước thôi, là chúng ta có thể học tập cái kỹ năng kháng sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 30% của cô làng Bá Tước Gai, và thêm một cái kỹ năng tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan của cô làng Phong Lan nữa. Đấy, là thêm 30% nữa, tăng cường khả năng kháng lên. Hoặc chúng ta cũng có thể đổi sang các kỹ năng tăng cường về độ bền. Thì đây là hai cái sĩ quan mình đánh giá là khá là hot trend trong thời gian sắp tới, khi mà chúng ta sẽ thấy được cái sức mạnh của anh chàng trọng tài thiên tài này trong việc tấn công các căn cứ lớn ở trên chiến trường nhá. Rồi, phần cuối cùng là trong trường hợp mà các bạn đã xây dựng được một đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của mình hoàn chỉnh, thì các bạn hoàn toàn có thể kế thừa những cái bộ kỹ năng học tập đó và sĩ quan đó cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng thứ hai của mình. Chúng ta hoàn toàn có thể xây dựng một đội hình toàn bộ là xe tăng hạng siêu nặng và gửi nó vào trong các cái tập đoàn quân để đi tấn công vào các căn cứ. Hoặc là các bạn chỉ cần dừng lại ở hai đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, thế là đã quá đủ rồi. Và chúng ta có thể luân chuyển cặp sĩ quan của 5 chiếc xe tăng hạng siêu nặng đó lần lượt với nhau, bởi vì trong quá trình đơn vị xe tăng hạng siêu nặng này bị chết, chúng ta có thể triển khai cặp sĩ quan này cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng tiếp theo để đưa nó ra chiến trường, và cứ thế luân chuyển liên tục thì chúng ta luôn luôn có những tập đoàn quân cực kỳ là active ở trên chiến trường. Thì cái cặp đôi thứ hai dành cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng là các bạn hoàn toàn có thể kế thừa được, đó là anh chàng Svalin cộng với ông chú Ivankov đó. Quá trình chơi của chúng ta lúc đó thì cần phải có sự linh hoạt ở trên chiến trường. Đơn vị này chết thì chúng ta lại triển khai sĩ quan sang cái đơn vị đã được huấn luyện hoàn chỉnh và lại tiếp tục đưa ra chiến trường. Thì chúng ta luôn luôn làm điều đó thì các bạn sẽ có một cái đội một cái tập đoàn quân khá là tuyệt vời. Ok. Rồi, các bạn suy nghĩ như thế nào về cái lối chơi như thế này thì hãy để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm nhé. Và quan điểm của bạn như thế nào về cách xây dựng đội hình như vậy, cách chọn sĩ quan như vậy và bộ kỹ năng học tập như vậy. Ok. Và một lần nữa mình xin nhắc lại là cái lối chơi chuyên về xe tăng hạng siêu nặng sẽ chỉ dành cho các tài khoản phụ của các bạn, những người mà đã có kinh nghiệm chơi game. Còn đối với những người chơi mới thì tuyệt đối không nên theo cái hướng chơi này. Các bạn chỉ nên theo khi mà các bạn đã hoàn thiện xong cái cây công nghệ là tác chiến nâng cao và ít nhất là chuyển sang nhánh công nghệ là chiến tranh hiện đại, hoặc đôi khi các bạn đã có những đơn vị xe tăng để có thể bù đắp lại được cái điểm tiêu diệt lớn. Còn lại thì chúng ta sẽ làm bao cát ở trên chiến trường, nó không cần phải lo nghĩ gì cả đó. Hoặc nếu không thì được sự đồng ý của các nhà lãnh đạo mà kêu mang các bạn thì các bạn có thể chơi được. Còn lại thì tốt nhất là không nên động vào. Ok. Rồi, video clip đã dài. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.